Nụ hôn mãnh liệt với tình cảm dạt dào của Truy Mệnh khiến người đối diện dường như cũng bị mê hoặc vào trong lưới tình. Đang phê pha thì Truy Mệnh lại lần nữa lịm đi ngục đầu lên vai của người đối diện. Người đối diện cũng là người cứu Truy Mệnh này, thật không thể ngờ lại chính là Đường Nựu. Truy Mệnh gục xuống, Đường Nựu bất giác ôm chặt lấy anh ta, tựa như cảm thán cùng nỗi đau mà Truy Mệnh chôn giấu trong lòng. Phiêu linh cách mấy thì cũng đến lúc tan đồ. Đường Nựu chợt bừng tỉnh khỏi cơn mê tình do bị liệu, liền thả Truy Mệnh nhảy lui ra sau. Tên biến thái, ngươi làm cái gì vậy hả? Chết tiệt thật, tại sao tim mình lại đập loạn hết cả lên thế này? Tại sao mình lại không có một chút sức lực gì để phản kháng hành động lỗ mãng đó của hắn? Mình đang bị ma ám hay sao vậy nè? Vẻ đẹp của người phụ nữ không phải là nằm trên gương mặt mà là trong mắt của kẻ si tình. Truy Mệnh chắc đã nhầm lẫn khi mơ màng, vì Đường Nựu cũng có đôi mắt to tròn mọng nước như tiểu tú của anh ta. Nhưng có sự nhầm lẫn gì không? Vì chẳng phải Đường Nựu đã bị Đường Bất Á giết theo lệnh của Đường Thập Ngũ rồi sao? Hừ, mình thật ngốc khi đã cứu tên nát rượu đó để rồi bị hắn ta lợi dụng, thật là tức chết mà. Hắn ta không hẳn là một soái ca nhưng lại có nội tâm sâu sắc, thật kỳ lạ, hắn ta không hề bảnh bao nhưng lại khiến mình đặc biệt chú ý, không lẽ mình đã bị hắn ta dụ khỉ mất rồi? Không phải đó chứ tôi ơi. Mà tình yêu là cái quái gì ấy nhỉ? Tại sao nó lại khiến cho con người ta vừa mê mẫn lại vừa có thể trở nên hồ đồ một cách kỳ lạ, không thể phân biệt được phải trái đúng sai là gì nữa. Ngay cả một người lạnh lùng vô cảm như Đường Bất Á mà cũng sẵn sàng mạo hiểm tính mạng, hắn sẵn sàng vi phạm mệnh lệnh của môn chủ cũng chỉ vì hai chữ tình yêu này thôi sao? Sau nụ hôn bất ngờ kiểu ăn lê, giờ đây tâm hồn của Đường Nựu như con kiến leo phải cành cụt, cô ta trở nên mơ màng với vô vàn câu hỏi. Ôi tuổi mới lớn mới đẹp làm sao? Ngươi phải biết rõ hơn ai hết rằng phản bội môn chủ là tội trạng nặng nhất. Tại sao ngươi lại ngu ngốc cố tình đưa mình vào vòng lao lý? Chợt nhớ về Đường Bất Á, lúc này những hồi ức về ngày định mệnh đó lại trở về trong đầu của Đường Nựu. Tôi rất lấy làm tiếc về việc này, nhưng tôi có những bí mật không thể nói ra. Tôi không thể tự mình quyết định việc thoát ra khỏi những sự ràng buộc này. Nếu huynh giết tôi, có thể đó lại là một điều tốt cho tôi. Đi đi. Khi Đường Nựu vừa dứt lời thì băng chỉ của Đường Bất Á cũng đột ngột thu lại. Trước khi vụ nổ lớn xảy ra, hãy bí mật đi theo mật đảo ở phía tây và rời đi ngay. Dù có bất cứ chuyện gì xảy ra thì ngươi cũng không được phép trở lại đất Ba Tục này, bởi vì ngươi là một người đã chết rồi. Đợi đã, tại sao huynh lại thả Thoi ra? Bởi vì ta đã hứa với mẹ của ngươi là sẽ chăm sóc cho ngươi, ta không muốn là một kẻ thất hứa. Cái gì cơ, chỉ vì một lời hứa? Chẳng có nhẽ huynh thích mẹ của tôi sao? Câu hỏi này làm Đường Bất Á chợt sững người lại, không bước tiếp nữa. Có những điều hết sức vô lý luôn xuất hiện trong cuộc sống của mỗi con người. Tôi không phân biệt được tình cảm đó là như thế nào. Tôi cảm thấy mình không thể đối diện với nó. Tôi yêu những thứ kỳ lạ và cảm thấy cô đơn với chính sự lạnh lùng mà mình theo đuổi. Thứ cảm giác đó là cái quái quỷ gì vậy nhỉ? Tại sao con người luôn thèm muốn nó nhưng lại không chịu thừa nhận nó? Đang mơ màng thì Đường Nựu chợt nhận ra có tiếng động lạ. Chủy thủ trong tay cô ta lập tức xoay gấp, tót một cái, Đường Nựu liền tung người lao về hướng phát ra tiếng động. Kẻ nào lấp ló ở đây, đừng có giấu đầu lòi đuôi nữa, mau thò mặt ra đây cho ta. Ha ha, con dao nhỏ này rất đẹp mà chủ nhân của nó lại càng xinh đẹp hơn. Truy đuổi mệt mỏi cả đêm giờ vớ được miếng màn thầu trắng phiếu này xem ra cũng đáng công. Giọng nói của tên này sao quen quá vậy, hắn chính là một trong hai tên đã đuổi theo tên nát rượu này lúc nãy đây mà. Sẽ thật là tuyệt vời nếu tôi có thể tặng cho tiểu thư xinh đẹp đây một nụ hôn ngọt ngào. Tôi hứa rằng chúng ta sẽ có một đêm thật tuyệt vời khó phai mờ trong ký ức. Kẻ đang buông lời ong bướm này chính là Lâm Hủ. Thật không ngờ giữa rừng núi mênh mông như vậy mà hắn lại có thể tìm được đến căn nhà này. Mình đã cố gắng cẩn thận hết mức để tránh không có dấu vết nào. Vậy mà tên này lại có thể mò tới tận đây, chứng tỏ y không phải là hạng dễ đối phó rồi. Hừ, miệng mồm dẻo lắm, nhưng nếu ngươi thật sự có bản lĩnh đó thì hãy qua đây mà la liếm đi. Đường Nựu thì đánh đá có thừa nên vừa thấy kẻ đến buông lời cợt nhả liền giơ đao lên tỏ ý thách thức. Ồn ào nạt sở mà không thấy Truy Mệnh thò mặt ra, xem ra đúng như mình dự đoán, tên xú bổ khoái ấy đã bị thương nặng và bất tỉnh nhân sự rồi. Ta thật sự không hiểu vì sao hai người bọn ta lại không hề nhận ra được sự có mặt của cô nương lúc đó. Bọn ta có giác quan thính nhạy còn hơn cả loài hổ, hơn nữa màn đêm tĩnh mịch chỉ với một tiếng động nhỏ thì bọn ta cũng có thể nhận ra ngay. Hi hi, rất đơn giản, chỉ với 3 hòn đá ném xuống con suối, tên nhanh chân kia đã dễ dàng bị ta lừa, thật là nực cười. Hừ, hắc tâm tên ngốc đó luôn thành công thì ít mà thất bại thì nhiều. Cũng may là ta đã cảm thấy có gì đó không phải nên tìm kiếm ở hướng khác, nếu không thì đã lỡ việc rồi. Mà này, tại sao tên đồng đẳng ngốc của ngươi không thấy đi cùng với ngươi? Nếu hắn còn núp lùm đâu đó thì hãy gọi ra nói chuyện luôn đi. Hắn ta là kẻ hợm hĩnh thích thể hiện, chắc giờ này hắn ta đang lùng sục ở cái xó xỉnh nào nó với hy vọng lập công rồi.
Ồ, thì ra những tên này đều là hạng tiểu nhân chỉ muốn giành lấy công lao về mình, nếu vậy thì việc giải quyết tên này sẽ nhẹ nhàng cho mình hơn nhiều rồi đây. Nhận thấy đám người truy đuổi truy mệnh này không có tính đồng đội nên Đường Nựu đầu liền nhảy số tính đường thanh lý từng tên một. Phù, ta nhìn ngươi ăn mặc cũng khá hợp thời đó, nhưng sao mồm miệng lại toàn nói những lời thối tha như vậy. Vừa nói Đường Nựu vừa ưỡn cái lườn căng tròn của mình ra trêu ngươi Lâm Hù. Cô nương này có làn da trắng hồng như bông bưởi, lại còn nụ cười rất duyên dáng, càng nhìn càng khiến cho con người ta nóng rực đến khó chịu, mỗi cử chỉ hành động đều làm cho lòng mề của mình nôn nao hết cả lên. Lâm Hù bản tính đào hoa nên khi thấy con hàng trước mắt ưỡn ẹo thì không thể chịu nổi, nước miếng y tứa ra không kịp nuốt vào chảy đầy ra mép. Đường Nựu chỉ cười nhẹ người đã phát hiện ra Lâm Hù trúng kế mỹ nhân liền thuận nước đầy thuyền. Khi nãy ta nghe ngươi nói là muốn đánh chén ta, ngươi tự cho mình có đủ bản lĩnh đó sao? Vậy hãy thể hiện nó ra cho ta được mở rộng tầm mắt đi nào. Vừa nói Đường Nựu vừa đá lông nheo cùng nụ cười đầy vẻ mơn trớn. Cô gái này có đường đao hết sức tàn nhẫn nhưng vẫn chỉ là một con cừu non, với một tấm chiếu mới ít trải sự đời như thế này, chỉ cần ta rời nhẹ thủ pháp tán gái 3 đời ra là có thể du em vào đời được rồi. Nghĩ rồi Lâm Hù lập tức chuyển từ trạng thái chiến đấu sang vẻ thư sinh nho nhã cùng những lời nói co cánh. Cô nương đây ngoài làn da trắng như bông tuyết lại còn rất thông minh, chỉ cần nhìn thoáng qua là ta đã thấy những nét phi thường từ cô nương thật sự là một mỹ nhân hoàn mỹ. Để tìm được một người thú vị như cô nương đây là rất khó, vì vậy tôi sẽ cố gắng hết sức để không làm cô phải thất vọng, chú ý và cẩn thận nhé cô bé mắt nai. Tác phong cục xúc khi chiến đấu với truy mệnh của Lâm Hù giờ đây đã chuyển sang vẻ phong lưu khi đối đầu với Đường Nựu. Dù biết song đao trong tay của Đường Nựu không phải dạng vừa nhưng hắn ta tự tin rằng mình có thể khuất phục được con sư tử cái còn non này. Đường Nựu đang múa may song đao thì đột nhiên ánh mắt hướng về nơi khác. Có chuyện gì à? Lâm Hù đang định rút kiếm thì nhìn thấy Đường Nựu có biểu hiện lạ. Theo phản xạ tự nhiên hắn ta lập tức cũng đánh mắt nhìn theo. Nhưng đây lại là quỷ kế của Đường Nựu bày ra. Lâm Hù chỉ vừa thoáng sao lãng phòng bị thì song dao của cô ta đã lập tức lao tới. Nhưng đã là một thành viên trong Cửu Vệ binh thì bản lĩnh của Lâm Hù đâu chỉ vì một cái trò mèo này mà toang được. Nhanh như dân ba ngón phong lưu kiếm của Lâm Hù đã được rút ra khỏi vỏ cản lấy thế công của Đường Nựu. Tập kích thất bại, Đường Nựu lập tức biến chiêu, song đao trong tay sử ra lưới đao mật khít vồ lấy Lâm Hù. Lâm Hù giờ đây đã kịp đề phòng, biết đao của Đường Nựu hung hiểm nên y xuất thủ cũng bất lưu tình. Tên này có kỹ năng dùng kiếm thuộc hàng tuyệt luân, dưới bộ mặt biến thái bệnh hoạn đó của hắn lại là một tu vị võ công cao đến không ngờ, kiếm của hắn nhanh đến mức song đao của mình không thể tiếp cận được. Hừ, con danh xảo quyệt, nếu hôm nay ta không xử lý được ngươi thì ta không làm người. Bị tập kích đến suýt mất mạng làm Lâm Hù bực bội vô cùng, hắn giờ đây không còn sợ vỡ bình dập hoa nữa mà thẳng tay vung kiếm tấn công. Nếu đã không muốn làm người thì ngươi đi làm ma đi. Thấy Lâm Hù hùng hục tấn công, Đường Nựu liền tung ám khí thẳng về phía hắn ta. To be continued.